Chào quý vị và các bạn đã trở lại với PC Gaming. Hôm nay mình được đến với một cái căn phòng chuyên về giả lập này. Anh em có thể nhìn này. Một con máy có thể chạy đến tầm khoảng 7 đến 10 giả lập. Con bên này là con i3 8001 và chạy được 7 giả lập này. Con này là con i5 8004 chạy được 10 cái. Thì chủ nhân của hệ thống này sẽ nâng cấp cái combo mới với giá tầm 5,5 triệu để xem là nó có thể kéo được nhiều hơn giả lập hay không. Thì một lát nữa chúng ta sẽ chuyển sang cái, mình sẽ giới thiệu cho anh em cái combo 5,5 triệu này để và bạn ấy sẽ lắp để thử xem là cái combo 5,5 triệu này, đây combo 5,5 triệu này có thể kéo được giả lập hay không nhé các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ thay cái combo Cellon này vào để test thử xem là nó sẽ kéo được bao nhiêu lốc hay còn gọi là giả lập để chúng ta sẽ chiến chắc cái game mobile ấy. Thì theo như bạn là chuyên gia về giả lập thì bạn ấy bảo có lẽ khoảng bao nhiêu ác em? Chắc là 12 13. Phải tầm khoảng 13 ác với cấu hình của cái combo này là chip Cellon E5 2689 các bạn ạ. Xung là 2.6, con này thì là 8x16 luồng và mình sẽ đóng luôn là 32 khe RAM với 8GB một thanh, là 4 khe đây là thành 32GB. RAM này là RAM ECC của Samsung, có tản luôn cho nó mát mẻ này. Và cái main này chính là cái main X79 mà mình từng review rồi đấy. Thì cái này là được một cái hãng của Trung Quốc là hang Wei, hang Hiếc gì đó người ta làm lại, thì nó tất cả nó rất là mới. Trên main thì là mới thôi, có con chipset này có thể là chipset đã được sử dụng lại. Cái này thì mình được bên bán hàng bảo hành cho 1 tháng và trị giá cả combo này là tầm khoảng 5,5 triệu. Nhưng mà combo này là chưa có cả hình đâu nhé các bạn nhé. Các bạn muốn có hình thì các bạn có thể mua một cái card cùi cắm vào cũng được, nhưng mà nhất định là phải có cả hình thì nó mới lên được hình, để chúng ta còn ngắm vuốt rồi còn làm các cái thứ giả lập. Bây giờ mình sẽ lắp ráp vào đây và cài thử để cho bạn ấy test xem là nó chạy được bao nhiêu lốc. Đã xong xuôi tất cả rồi các bạn này. Bây giờ bật lên liệu nó có chạy không, chúng ta sẽ bật lên thử nha. Rồi đã lắp xong hết rồi các bạn đây. Bây giờ chúng ta sẽ bật thử xem chạy không nhá. Bật đi em, hai đi xem nào. Đã có điện rồi, led đỏ khá là đẹp. Cái main này đồng bộ với cái quạt phết. Cái main này Ti đấy, ti như thế là nó lên hình rồi các bạn. Đấy, lên hình rồi. Chờ một lát bạn ấy sẽ cài đặt cái hệ thống chạy giả lập để chúng ta xem nó chạy được bao nhiêu ác nhá. Cái combo main chip RAM với là hơn 5 triệu, còn lại những thứ khác là ví dụ như là cái tản này là các bạn phải mua thêm này, và con card thì cũng phải mua thêm, bởi vì con Cellon là không có cả hình nhé, không có cả hình on nên chúng ta sẽ không xuất được hình đâu nếu không có cả hình. Và các bạn chờ một chút cho nó nhận cấu hình xong chúng ta sẽ chuyển sang test thử xem là bao nhiêu lốc, bao nhiêu giả lập. Đó, sau khi lắp xong rồi các bạn có thể nhìn thấy là con combo 5 củ của chúng ta đây, con Cellon mà E5 2689 đó, đang chạy ở mức 100% và kéo được 13 lốc, 13 giả lập với giá chỉ có hơn 5 củ tí thôi combo nhá. Nói chung là ngon bổ rẻ, chấp nhận là hơi liều một tí. CPU chạy loanh quanh ở mức khoảng 90 đến 50 đến 100% tùy từng lúc. Nói chung là khá ok rồi. Xin cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video clip sau.